tàu đó. Cái càm ông nó ngon thì ông mà nặng sau cái cằm mình mướt luôn. Cùng là không có để đổ do hắn để một to đây mà nặng một là sướng nhất. Không bị lỗ chân lông luôn, vì không có miệng á, sẽ không có lỗ chân lông luôn. Bán vào cho ta. Làm sao để 8 rưỡi luôn, còn có tầm luôn. 4 giờ là dính này vô rồi này. Không bao giờ dính thấy rồi nào. Thì đứng đó nhìn trang miệt trừ. Nó trông đi. Thì đừng nói là cái mũ nhiều hơn cái thịt không mà. Nó nằm ở dưới cái thịt mà cái hậu to là cái này nó nằm chả đều cái thịt dưới không đâu. Cái điện thoại đâu giống như một người đi.